Mến chào các bé. Chúng ta sẽ đến với một câu chuyện cổ tích Việt Nam. Câu chuyện được mang tên là Hưng Đạo Đại Vương. Các bé cùng lắng nghe nhé. Ngày xưa, về đời nhà Trần, ở đất Nam Định, có An Sinh Vương phu nhân. Chồng bà là anh ruột của vua Trần Thái Tông. Một đêm, bà nằm mơ thấy có một vị thiên thần tinh vàng tướng ngọc, tự xưng là Thanh Tiên Đồng Tử, theo lệnh của Ngọc Hoàng xuống đầu thai. Sau đó bà thụ thai. Đến lúc lâm bồn, có hào quang tỏa sáng rực rỡ cả nhà, mùi hương thơm ngào ngạt. Bà hạ sinh một cậu bé khôi ngô tuấn tú, đặt tên là Trần Quốc Tuấn. Trần Quốc Tuấn thông minh rất sớm, mới lên 5 tuổi đã biết làm thơ, có óc lãnh đạo, thường bày trò chơi bát trận. Lớn lên càng học giỏi, tinh thông nhiều sách thánh hiền và cổ nhân, tinh thông lục thao tam lược, văn võ toàn tài. Thuở ấy, dân tộc Mông Cổ làm bá chủ toàn cõi Trung Hoa. Chàng chiếm một phần lớn ở Đông Âu, thâu tóm cả lục địa Á Châu. Thế lực của quân Mông Cổ mạnh mẽ như vũ bão, cuồng phong. Vó ngựa của quân Mông Cổ phi đến đâu thì cỏ nơi ấy không mọc được nữa. Đại quân nhà Nguyên mạnh như bão, như lửa, đã tiến về phương Nam của dân tộc Việt, tính thôn tính cả vùng Đông Nam Á, để thực hiện giấc mộng làm bá chủ toàn cầu của lãnh tụ Mông Cổ, đó là thành Cát Tư Hãn. Nước Nam bé nhỏ, như con châu chấu trong bánh xe khổng lồ ở phương Bắc. Tuy nhiên, 3 lần quân Nguyên tràn sang đất Việt đều hoảng hồn quay về. Tướng Trần Quốc Tuấn đã thống lãnh binh sĩ, cùng dân chúng một lòng cương quyết, đánh bật quân ngoại xâm ra khỏi bờ cõi Việt. Quân Mông Cổ từng trăm trận trăm thắng, đã thảm bại kéo quân trở về. Họ rất nể sợ uy danh của Trần Quốc Tuấn, không ai dám nhắc tên ông, chỉ gọi là Hưng Đạo Vương. Khi tướng nhà Nguyên là Thoát Hoang kéo quân sang đánh nước Việt lần thứ hai, có mang theo một tỳ tướng tên là Bá Linh, tức là Phạm Nhan, có tài yêu thuật. Trần Hưng Đạo lập trận cửa cung phá được, bắt sống Phạm Nhan. Kỳ lạ thay, binh sĩ Việt dùng gươm chém thế nào Phạm Nhan cũng không chết. Trần Hưng Đạo phải dùng thần kiếm mới giết được hắn. Tục truyền rằng khi tên yêu thuật Phạm Nhan chết đi, thường hiện thành ma quỷ về phá rối đàn bà con gái. Dân chúng gọi là tà Phạm Nhan, phải nhờ đến uy linh của Hưng Đạo Vương mới trừ khử được. Về già, Trần Hưng Đạo trí khỉ ở Vạn Kiếp. Ông được vua tôn kính phong làm Thái sư thượng phụ Hưng Đạo Đại Vương, lập miếu sinh từ ở Vạn Kiếp và khắc văn bia để ghi nhớ công đức của ngài. Hưng Đạo Vương đã soạn ra quyển Binh thư yếu lược và lập ra cửa đồ Cửu cung bát quái thần diệu vô cùng. Ngoài 70 tuổi, Hưng Đạo Vương mất. Dân chúng ghi nhớ công đức của ngài. Hàng năm, đến ngày Húy Nhật 20 tháng 8, thiện nam tín nữ đông đảo đi chảy hội Vạn Kiếp. Lễ đền thờ Trần Hưng Đạo rất đông. Ở nhiều nơi khác trong nước, dân chúng cũng lập đền thờ Đức Thánh Trần để cậy uy linh của ngài trừ tà ma. Câu chuyện về Hưng Đạo Đại Vương đến đây đã kết thúc rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bé nhé.